con gà con. Gà mà biết gây ra con gà cha. Hay lắm. Đi lên thăm nông dân có con gà con gà. Đi lên thăm nông dân con gà con gà. Nhiều cái kẹo ghê sao ấy nhỉ? Hai thằng kia đứng lại. Kẹo đó là kẹo của tao, tao vừa nắm rồi. Kẹo này tao nhận là của tao chứ. Tao vừa nắm rồi chứ. Nhưng mà vậy tao đi trên đường tao nhận được cái này là của tao. Tao không đi về em, anh làm sao? Thế mày có đi về không? Nói chuyện đi mày. Nóng quá. Đói quá. Ôi ôi. Học sao học câu này? Mày đi mà mày không nhìn đường à? Hả? Tại đại ca ấy. Tại mày ấy. Đại ca ấy. Mày ấy. Đại ca ấy. À thằng này nào? Mày qua đây, mày quát đại ca mày à? Nó nào đấy mà nào? Đang đói tự nhiên đại ca bắt canh gạt. Trời còn đói như gì? Ngồi xuống đây anh bảo. Bây giờ mày cầm 10.000 này đi mua cho anh vài thứ lặt vặt về đây ăn nhá. Đại ca cô nói thật không thầy? Yêu ơi, sao tự nhiên hôm nay đại ca lại tốt bụng thế? Cẩn thận à, tí nữa trời mưa to cho đây. Mày tưởng đại ca mày sống xa đến thế cả? Được. Đây, anh đưa cho mày 50k nữa. Mày đi mua xả lá này. Mua gì cũng cảm ơn đại ca bé nhỏ của em. Chồng gì thế? Thôi mày đi mua nhanh lên, anh đói lắm rồi đây. Vâng, em đi đây nhá. Bye bye đại ca. Không biết cái thằng này có mua được không nhở? Có mỗi việc nhỏ như này mà nó không mua được thì ngủ cái. Hôm nay đại ca cho rõ là nhiều tiền. Mình mua nào là kẹo mút này, thịt xiên quay này, kẹo nố nữa. Mình mua có mất hết 50.000, còn thừa 10.000 mình giấu ở đây. Chắc đại ca bé nhỏ của mình không biết được đâu. Mình để ở đấy, mai mình đi uống trà sữa. Thôi, mình phải đi về cho đại ca ăn mới được. Oh no. Cái lòng vịt này, mưa gì mà đi mưa lâu thế nhở? Có bao giờ thằng này hoàn thành nhiệm vụ đâu. Em về rồi đây đại ca bé nhỏ của em. Wow, em ngồi xuống đây, Em mua được những thứ gì đây xem nào. Em mua được kẹo mút này. Kẹo mút à? Thịt xiên quay này. Thịt xiên quay ngon thế. Cái này là kẹo nổ đây đại ca ơi. Kẹo nổ à? Còn một cái nữa đâu đại ca ơi. Hả? Một cái màu cam nữa đấy. Em làm rơi rồi đại ca ơi. Úi dồi ôi, đã mua về rồi, đang cầm trong tay chuẩn bị để ăn rồi mà lại để làm mất à? Anh mày rồi đấy vì đã. Để em đi tìm lại nha đại ca. Chẳng mày đi tìm lại rồi ai đi tìm đó. Ê từ từ, mày mua hết đống này bao nhiêu? Em mua hết 60.000 mà đại ca. Mày mày toàn nói điều anh thôi. Mày hay giấu tiền lắm. Để anh lưu soạt lại xem nào. Cái gì đây? Thế mà đại ca cũng biết. Anh lạ gì mày? Đúng là trứng mà đòi khôn hơn vịt. Thôi mày đi nhanh lên. Vâng. Cho em một gói kẹo nha đại ca. Mày thích xin không? Mày thích xin không? Thôi tiện mình ở nhà có nhiều như này, mình ăn gói con. Ngon quá. Dạ, không biết gây ra con gà con. Gà mà biết gây ra con gà cha. Hay lắm. Đi lên thăm nông dân có con gà con gà. Đi lên thăm nông dân con gà. Nhiều cái kẹo ghê sao ấy nhỉ? Hình như thế, bọn mình ra xem đi. Không biết là
Cái kẹo đấy rơi chỗ nào nhỉ? Hình như là mình lúc vừa nãy mình đổi tiền nó rơi chỗ đấy thì phải. Thôi mình phải ra xem có không. Đúng là kẹo cơ. Chả biết kẹo của ai đây này. Bây giờ kẹo của ai không quan trọng. Bây giờ bọn mình nhặt được là của bọn mình rồi. Hay là bọn mình cầm về ăn đi. Hai thằng kia đứng lại. Kẹo đó là kẹo của tao, tao vừa làm rơi. Kẹo này tao nhận là của tao chứ. Tao vừa làm rơi chứ. Nhưng mà vậy tao đi trên đường tao nhận được cái này là của tao. Nhưng mà tao vừa mua xong tao làm rơi chứ. Anh mua xong kệ mày. Mày có đưa cho tao không thì bảo. Tao không đưa mày làm sao. Tao về tao mách đại ca. Cái thằng đại ca bé nhỏ mày làm một cái gì? Mày nói cái gì? Mày gọi ai là đại ca bé nhỏ? Đại ca bé nhỏ chỉ ở trong lòng tao thôi. Mày không được phép gọi. Tao chỉ có tao được gọi thôi. Đại ca bé nhỏ hay đại ca không bé nhỏ là chuyện của bọn mày. Mẹ tao nhận được cái kẹo này là của tao. Mày đi về đi. Tao không đi về em làm sao? Thế mày có đi về không? Oh no. Có chuyện đi mày. Không ngờ thằng thịt này cũng biết hưởng thức phết đấy nhở. Vừa là cái kẹo ngon thế. Ngon quá. Đại ca ơi đại ca, có chuyện này có chuyện gì? Kẹo của anh đâu? Bọn thằng mà em đi ra xin bọn nó mà bọn nó nhặt được bọn nó không trả em. Hay là mày làm nhở? Cầm lấy súng. Đi theo anh. Đi thôi. Trời ơi, gà không biết gai gà con. Đang đâu tự nhiên lại vớ được cái gói kẹo này. Mà chả biết có phải gói kẹo này là của bọn Tuấn đại ca không nhỉ? Nếu mà đây là của người khác thì anh mình trả lại. Nếu mà đây là của bọn Tuấn đại ca thì mình ăn luôn. Không còn phải trả nó vì nó tàn chơi mình thôi. Quên mất ra đi. Nó hay chấn luật của người khác lắm. Anh mình phải bóc ra. Ui, có hạt bóng bay này. Đây kẹo nổ với cả hình dáng này. Sao kẹo nổ này có bịch tí thế này? Nhưng mà ngon lắm. Thôi, rồi. Nói kia đại ca. Nó đang bóc kẹo của anh em mình ăn kia. Ui, chết rồi. Em biết đâu bắn. Nó bắn, chạy. Sao mà theo hình dáng này bóng bay. Chạy. Đại ca ơi, nó núp rồi thế nào rồi đại ca? Bắn đi em vịt. Thắng rồi, đi ra. Số lại ra kia, lần sau mày đừng bắn một tao mới cả cái lô của bọn tao nữa. Nếu mà cái kẹo này là của người khác, mặc dù người khác không đến tìm tao, nhưng mà tao sẽ tìm người ta để tao trả lại.
riêng mình mày, tao không bao giờ trả lại kẹo. Nếu mà tao bắt được kẹo, tao xin tặng thầy đúc túi. Tại vì mày chuyên lừa dối người ta và cướp kẹo của người ta và chấn lột của người ta, cho nên tao không bao giờ trả kẹo cho mày. Tốt nhất anh em mày đừng có chấn lột kẹo của người ta, mày trả lấy tiền của người ta. Tốt nhất anh em mày về đi. Quân đi về.